One, two, three, four. Chắc là ngon đấy, tại vì là kiểu như là có thương hiệu. Tí thì một dọc này. Nhá. Xấu đây. Các bạn hãy xấu đi. Hà Nội xấu Hà Nội. Nhá. ơi
Với là mơ Chắc là ngon đấy, tại vì là kiểu như là có thương hiệu. Má quả vải chất lượng không? Đừng đổ vô tay em. Được con. Đây là quả xấu hả? mày xấu thì chỉ mới chồng em cho dịp rồi. 90.000 bác cho tiền này. Đang quay. Sáu bánh một trà đá ăn lại luôn này. Nói là không tin đấy. Đây à? Cô này. Sáu bánh một trà đá. Giòn quá à. Nam tối nay là ra ngoài không học nghỉ. Dọn cho cái chỗ ngủ đó. Chồng lớn về rồi chồng bé ra ngoài. Em hai tài lăn nha, vào trong ấy. Ba lăn thường này. 9 ăn bát sau cùng là 9 ăn. Sau cùng là lăn lá. Bóp cái đế này tọp á. Đây chụp đi giờ đây. Ăn gì ăn hết. Mày hiểu không? Cái lúc rồi ấy.
Lịch sử đó chính là hơn 100 năm mạng bác khởi đầu từ năm 1924 quý vị nhé. Phần quà của anh là gì đấy ạ? Phần quà của anh đó là một khăn tắm y hát ạ. Xin tặng anh ạ. Bởi vì đây là bởi vì là thiết kế ạ, thành ra là cũng sẽ không tìm thời gian để Linh, Trang ơi. Trang, tất cả vào đây. Tất cả vào đây hết. đẹp quá. Không, buồn. Không, mày thằng đéo. Mày đéo ấy đi bộ. Đi được. Châu nó lặn chặt. Từ. Thì tao bảo hàng có độc quyền sao mà tao dám xử Nó loạn giả, nó vi phạm ạ. Đủ đâu thật. tăng lên thật. Đây này cái ông hát này như kiểu Tao bảo xử vâng ạ. Bọn em không muốn đóng á. À không có đóng hả? chuẩn xôi cốm nhá, kia là cốm thô, còn đây là xôi cốm. Có cả ở cái này nữa này. Đậu không cho đúng không? Này anh là gói này gửi đi Tuyên Quang lên đấy.
người đi cô không Cô ăn thì ba bạn chấm mắm tôm đúng không? Vâng. trước để gọi cho mình trước. Vâng. Thôi đây đây không để đó mày với mi để đi một đĩa 3 người ăn mà mua đĩa đây Các bạn bỏ giúp chị trà đá xuống một cái ghế khác. Anh lấy một. À nát rồi. Nát rồi còn đậu nhanh quá. đây rồi chia rồi ăn được ốc không chia đâu cái gì không Để làm sao mà em gái thì biết.